Những loại cá tốt và không tốt cho sức khỏe. Các chuyên gia dinh dưỡng thường khuyên chúng ta nên ăn cá ít nhất 2 lần một tuần, đặc biệt là các loại cá giàu axit béo omega 3. Lý do cá là thực phẩm có giá trị dinh dưỡng cao. Đó là nguồn protein quý, có đủ các axit amin cần thiết, chứa nhiều vitamin A, D và chất béo lành mạnh. Thịt của cá thơm ngon, dễ nấu chín, dễ tiêu hóa và dễ hấp thu. Tuy nhiên, không phải loại cá nào cũng mang lại những lợi ích giống nhau. Do đó, quan trọng là bạn nên hiểu rõ về lợi ích của việc ăn cá và cách chọn loại cá tốt cho sức khỏe của mình. Sau đây là 5 loại cá tốt cho sức khỏe. Số 1. Cá hồi. Cá hồi dồi dào omega 3 nhất. Trong 100g cá hồi có 2,3g omega 3, tác dụng giảm lượng cholesterol trong cơ thể, duy trì tính linh hoạt của động mạch, tĩnh mạch và tăng cường cơ tim. Omega 3 cũng được cho là có tác dụng giảm huyết áp và ngăn ngừa cứng thành động mạch. Các protein trong cá hồi giúp cơ thể dễ tiêu hóa và hấp thụ dinh dưỡng. Cá hồi rất giàu vitamin và khoáng chất thiết yếu như sắt, canxi, phosphor, selen, vitamin A, D, B. Đây là những dưỡng chất cần thiết cho sự chuyển hóa dinh dưỡng trong cơ thể người. Số 2. Cá trích. Cá trích thon dài, ít vảy, nhiều thịt, ít có vị tanh. Theo các chuyên gia, đây là loài cá rất giàu chất dinh dưỡng, còn được gọi là cá béo bởi dầu trong cá trích chứa nhiều axit béo omega 3 có lợi cho trí óc. Loại cá này thường được hun khói, đóng túi để bảo quản được lâu mà không mất đi giá trị dinh dưỡng. Số 3. Cá cơm. Cá cơm là một trong những loài cá rất giàu dinh dưỡng, thường được dùng để làm nước mắm. Cá cơm không những tốt cho tim mạch mà còn giúp khỏe xương, sáng mắt, đẹp da. Ngoài axit béo không bão hòa giúp cơ thể giảm cholesterol xấu và tốt cho tim mạch, cá cơm còn chứa nhiều protein và các vitamin E, D, A. Đây là loại cá rất gần gũi với người Việt và giàu dinh dưỡng, dễ chế biến thành nhiều món ăn ngon. Số 4. Cá mòi. Cá mòi, một loại cá có dầu khác, có thể là cá tươi, đông lạnh hoặc đóng hộp. Trên thực tế, loại đóng hộp có nhiều dinh dưỡng hơn một chút vì có thể ăn cả xương và da. Cá mòi đóng hộp có kích thước nhỏ hơn và vì chúng được ngâm trong dầu hoặc nước muối nên xương mềm và gần như tan ra khi ăn. Điều này làm cho cá mòi đóng hộp có hàm lượng canxi cao hơn cá mòi tươi. Cho dù ăn chúng như thế nào thì cá mòi vẫn là một sự bổ sung tuyệt vời cho chế độ ăn kiêng vì chúng cũng chứa vitamin B3 và B12, sắt, kẽm và selen. Số 5. Cá rô. Cá rô là một trong những loài cá tốt cho sức khỏe, sống ở cả nước mặn và nước ngọt. Thịt cá rô có hương vị ngọt, dinh dưỡng, giúp cơ thể khỏe mạnh và giảm mệt mỏi. Bạn có thể thưởng thức canh cá rô hoặc bánh đa cá rô để hỗ trợ sức khỏe sau khi thức dậy. Những loại cá không nên ăn thường xuyên. Số 1. Cá thu hoàng đế. Nhìn chung, cá thu là một nguồn cung cấp omega 3 đặc biệt tốt, có thể trở thành một phần của chế độ ăn uống lành mạnh. Nhưng cá thu vua, đặc biệt là những con đánh bắt ở vùng biển Thái Bình Dương, có hàm lượng thủy ngân cao. Các bác sĩ cho biết trẻ nhỏ và phụ nữ đang mang thai hoặc cho con bú nên tránh hoàn toàn loài cá này. Số 2. Cá tráp cam. Đây là một trong những loài cá biển sống lâu nhất, với vẻ ngoài sần sùi màu cam và có thể sống đến 150 tuổi. Chính điều này đã khiến loài cá tráp cá tiếp xúc với nhiều yếu tố không lành mạnh, chẳng hạn như thủy ngân, trong một thời gian dài. Vì vậy, loài cá biển sâu này không phải là lựa chọn tốt cho thực đơn của bạn. Số 3. Cá ngừ. Cá ngừ cũng là một loài cá bị nhiễm rất nhiều thủy ngân, đặc biệt là cá ngừ vây đen và cá ngừ vây xanh. Thêm vào đó, vì nhu cầu tiêu thụ cá ngừ trên thế giới ngày càng tăng, việc khai thác cá ngừ quá nhiều đã dẫn đến nguồn cá ngừ trở nên khan hiếm. Vì vậy, người ta bắt đầu nuôi cá ngừ. Cá ngừ nuôi cũng giống như cá trê nuôi, được bổ sung kháng sinh và hormone. Theo như các chuyên gia sức khỏe, người lớn chỉ nên ăn 100g thịt cá ngừ một tháng và không nên cho trẻ con ăn loại cá này. Số 4. Cá ba sa. Hầu hết cá ba sa, cá tra đang bày bán tại các chợ ở Việt Nam đều đến từ sông Mekong. Đây là một khu vực có dòng nước bị ô nhiễm trầm trọng nên thịt của loài cá này rất dễ nhiễm độc. Hơn nữa, filet cá tra có chứa hàm lượng nitrofurazone và polyphosphate, chất gây ung thư, rất cao. Vậy nên, hai loại cá này nằm trong danh sách các loại cá nên tránh ăn tuy thịt của chúng rất ngon. Số 5. Cá trê. Cá trê có thể phát triển đến kích thước rất lớn. Vì vậy,
Để thúc đẩy sự phát triển của chúng, nhiều người nuôi cá đã cho cá trê ăn thêm hormone tăng trưởng. Những hormone này chính là nguyên nhân gây hại cho sức khỏe của con người. Cá trê tự nhiên không ăn hormone nên ít nguy hiểm và có nhiều giá trị dinh dưỡng hơn. Do đó, nếu thích ăn loài cá này, bạn nên tìm mua cá trê tự nhiên để ăn thay vì cá trê nuôi. Cá đánh bắt tự nhiên và cá nuôi. Không thể khẳng định cá đánh bắt tự nhiên hay cá nuôi trồng sẽ tốt cho sức khỏe hơn. Cả hai loại đều có thể chứa thủy ngân. Trong khi cá đánh bắt tự nhiên thường có xu hướng chứa chất béo bão hòa thấp hơn, thì cá nuôi trong ao bè thường dồi dào omega 3 hơn. Omega 3 đóng vai trò thiết yếu đối với sức khỏe não bộ, đồng thời được chứng minh có tác dụng giảm viêm, giảm nguy cơ mắc bệnh tim và rất có lợi cho thai nhi trong bụng mẹ. Tuy nhiên, việc ăn cá có tốt không sẽ còn tùy thuộc vào loại cá mà bạn lựa chọn. Một số loại có thể tồn dư hàm lượng thủy ngân và chất thải độc hại, trẻ nhỏ và phụ nữ mang thai nên lưu ý khi ăn.